Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ống Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 19 với tựa đề Tiên Ma Đạm. Xin mời các bạn lắng nghe. Rất nhiều người đồng thời hô tên Trầm Tường, âm thanh truyền khắp Trầm gia rất là chấn động. Trầm Tường nhìn thần tình mọi người kinh ngạc hưng phấn, trong lòng không khỏi một trận tự hào. Trước đó mọi người cho rằng Trầm Tường nghênh chiến rước ra thiên tài khiêu chiến chính là lấy trứng trọi đá, nhưng hiện tại xem ra Trầm Tường có nắm chặt thắng lợi rất lớn. Trong quảng trường, Trầm Thiên Hổ đi tới bên người Trầm Hào Hải cùng Trầm Nhất Hàn thủ thương, nói với bọn hắn: ta và các ngươi tranh đoạt vị trí tộc trưởng huyên náo như vậy cũng không phải là ta mong muốn. Ta cũng là người Trầm gia, chúng ta hẳn là nên đoàn kết lại. Nếu như các ngươi không phục tộc trưởng ta, vậy các ngươi có thể mang theo người mình thoát ly Trầm gia. Sau khi Trầm Hạo Hải và Trầm Nhất Hàn liếc mắt nhìn nhau, sau đó nhìn lại về phía Trầm Tường, bọn hắn đều đồng thời thở dài một hơi. Trầm Hạo Hải cầm thật chặt cánh tay Trầm Thiên Hổ, nói: chỉ mong ngươi có thể lãnh đạo tốt Trầm gia. Trầm Hạo Hải ta sinh ra là người Trầm gia, chết là quỷ Trầm gia. Trầm Hạo Hải ta đối với tân tộc trưởng tâm phục khẩu phục. Trầm Hạo Hải cùng Trầm Nhất Hàn đều không phải người ngu, lúc này bọn họ đều thấy được tiềm lực kinh khủng của Trầm Tường. Nếu như cố gắng bồi dưỡng, không lâu sau đó Trầm Tường rất có thể sẽ trở thành một đan dược sư lợi hại. Nếu như giữ gìn mối quan hệ, đến thời điểm bọn họ cũng có không ít chỗ tốt. Đắc tội một đan dược sư đứng đầu không phải là cử chỉ sáng suốt gì, mà bây giờ Trầm Thiên Hổ có thể bất kể hiềm khích lúc trước này, đối với bọn hắn mà nói là một chuyện tốt. Hai vị trưởng bối, vừa nãy có chỗ nào mạo phạm, xin hãy tha thứ. Trầm gia chúng ta có thể ở trên vùng đất này sừng sững không ngã nhiều năm nay như vậy, chúng ta tuyệt không có thể nổi chiến với nhau. Trầm Tường cũng đi tới nhìn Trầm Hạo Hải cùng Trầm Nhất Hàn xin lỗi. Cử động này của hắn làm cho nhiều con cháu cùng trưởng bối Trầm gia âm thầm gật đầu. Tuy hắn tuổi còn trẻ liền đánh bại trưởng bối có thực lực cường đại, nhưng không có bởi vậy mà tự kiêu, trái lại rất khiêm tốn. Lòng dạ bực này là rất nhiều con cháu Trầm gia không có cách nào so sánh. Hai huynh đệ Trầm Hạo Hải cùng Trầm Nhất Hàn này cũng có chút xấu hổ. Hiền chất vẫn là đi dưỡng thương trước đi, càng kéo dài cũng không tốt. Trầm Nhất Hàn nói, hơn nữa còn cho hắn một ít đan dược chữa thương. Đối với kết cục tranh đoạt tộc trưởng như vậy, những trưởng lão kia đều hết sức hài lòng. Một tên trưởng lão cao giọng nói: các vị, sau 10 ngày sẽ cử hành tiệc diệu, kính xin mọi người có thể dừng lại 10 ngày. Đến thời điểm đó, có một ít gia tộc khác sẽ phái người đến tham gia, các vị cũng có thể kết giao một phen. Trầm Tường trở lại gian phòng, nhìn thân thể bị thương nhiều chỗ, không khỏi thở phào nhẹ nhõm. Vừa nãy đối chiến cùng Trầm Nhất Hàn vô cùng nguy hiểm, lúc này trong lòng hắn cũng hết sức kích động, bởi vì hắn có thể lấy thực lực phàm võ cảnh 5 tầng đánh bại phàm võ cảnh 7 tầng. Sau khi trải qua một hồi cật lực đại chiến, hắn cũng cảm thấy tu vi tinh tiến một chút, đối với vận dụng chân khí cũng có không ít tâm đắc. Khó trách hắn nghe nói nếu muốn trở thành một võ giả lợi hại phải thân kinh. Trầm Tường vừa ăn vào đan dược chữa thương, trước mắt hắn liền nhấp nhoáng hai đạo hào quang. Chỉ thấy Bạch U U cùng Tô Mỹ Giao nghiêm mặt
đứng ở trước mặt hắn. Ngươi tiểu tử này, vừa nãy thực sự là quá mạo muội. Nếu như ngươi chết thì làm sao bây giờ? Chúng ta ở trên thân thể ngươi trút xuống không ít tâm tư. Bạch U U mặt như sương lạnh nói, làm cho sống lưng Trầm Tường lạnh lẽo. Tô Mỹ Giao le lưỡi nói, nhìn tiểu quỷ ngươi vẫn tính có chút dũng cảm. Lần này tạm tha ngươi, lần sau ngươi nên phải cân nhắc một chút. Cởi quần áo ra, ta giúp ngươi bôi thuốc cho. Thời điểm Trầm Tường chiến đấu cùng Trầm Nhất Hàn, bị những này băng hàng chân cương cắt vỡ thân thể, trên người có rất nhiều vết máu, nếu như không xử lý sẽ khó có thể khép lại. Cứ như vậy, Trầm Tường nằm lì ở trên giường, thụ hưởng tay ngọc mềm mại không xương kia của Tô Mỹ Giao bôi một ít dược tề. Điều này làm cho hắn cảm thấy sảng khoái cực kỳ. Trầm gia đã tuyển ra tộc trưởng mới, dựa theo tập tục là phải mời người những gia tộc khác đến chúc mừng, mà người những gia tộc khác muốn tới cũng cần một ít thời gian, vì lẽ đó 10 ngày sau mới thể tiến hành được. Mà lần yến hội này có thể sẽ phát sinh một sự tình khiết người ta chú ý, đó chính là Trầm Tường ước chiến cùng thiên tài dược gia. Lần ước chiến rất là quan trọng, vì lẽ đó đến thời điểm kia, người đến nhất định không ít. Rất nhiều người đều là đến xem chuyện cười của Trầm gia, mà công tác bảo mật của Trầm gia vô cùng tốt, cũng không hề truyền sự tình Trầm Tường đi. Sáng sớm, từ trong miệng Trầm Tường phun ra một giọt chất lỏng màu xanh lục. Đây là hắn thi triển Long Tiên Công ngưng tụ ra. Hắn muốn ở bên trong 10 ngày này nắm giữ luyện đan thuật càng thêm thông thạo. Hắn thậm chí thử nghiệm luyện chế phàm cấp trung phẩm. Nếu như lấy cái tuổi này của hắn có thể luyện ra phàm cấp trung phẩm tôi thể đan, như vậy đủ so với những thiên tài luyện đan sư trong truyền thuyết, thậm chí có thể siêu việt hơn bọn họ. Trong khoảng thời gian ngắn luyện ra phàm cấp trung phẩm sao? Này có chút khó, bất quá Tô Mỹ Giao, ta rất thích sự tình có tính khiêu chiến này. Âm thanh kiều mị kia của Tô Mỹ Giao truyền vào trong đầu Trầm Tường. Trầm Tường cười cợt nói, Mỹ Giao tỷ, vậy nhanh dạy ta một chút đi. Tô Mỹ Giao cười duyên nói, ngươi đừng cười vui vẻ như vậy, điều này cần trả giá thật nhiều. Bây giờ ngươi luyện chế phạm cấp hạ phạm phi thường thuần thục, có luyện bắt đầu chế phàm cấp trung phẩm, chỉ bất quá lực tinh thần của ngươi không đủ. Ngươi cần tiến vào phàm võ cảnh tầng 6, nắm giữ thần thức mới có thể càng thêm tinh chuẩn khống chế tốt hỏa hầu, chứng khống tốt quá Trình Ngưng Đan. Trầm Tường gật đầu, như vậy bây giờ ta liền một bên trồng linh dược phàm cấp trung phẩm, một bên tăng tu vi lên, chỉ mong có thể theo kịp ngày ước chiến. Tô Mỹ Giao nói, nếu muốn tu luyện ra thần thức, cần dung hợp lượng lớn chân khí cùng lực lượng tinh thần lại với nhau. Nung luyện thành thần thức này có độ khó nhất định, bất quá ngươi tu luyện Thái Cực Thần Công có lẽ sẽ mau một chút, nhưng trong vòng 10 ngày cũng khó có khả năng để làm được. Trầm Tường khe khẽ thở dài, hắn xác thực quá mức nôn nóng, đây cũng là điều tối kỵ. Bất quá có một loại phương thức có thể làm cho ngươi nhanh chóng tăng lên. Tô Mỹ Giao thần bí cười nói, biện pháp gì? Trầm Tường vội vàng hỏi. Âm thanh Bạch U U lạnh như băng nhất thời truyền đến. Tiên Ma Đàm. Lúc này Trầm Tường mới nhớ tới hồ nước cổ quái dưới vực sâu Tiên Ma Nhai kia. Lúc đó hắn ngã xuống dưới nước nhưng vẫn có thể hô hấp. Hơn nữa hồ nước kia còn có thể phát quang, bất quá trừ thứ này ra hắn cũng chưa có phát hiện có chỗ đặc thù gì. Hồ nước cổ quái dưới vách núi kia? Trầm Tường nghi hoặc hỏi.
Không sai, ngươi phải biết lúc đó chúng ta là vì hồ nước này mới bị kẻ thù dẫn đi vào. Tô Mỹ Giao làm Trầm Tường càng là hiếu kỳ, hai người này dĩ nhiên là vì hồ nước kia mới tới. Đến cùng có chỗ thần kỳ gì? Các bạn vừa nghe tập 19 Tiên Ma Đàm trong Ngạo Thế Đan Thần. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tập 20 của Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Chu Tước Hỏa Dực. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.